Xin chào mọi người. Có bao giờ mọi người thắc mắc tại sao có người cuối năm lại nhận được form W2, có người lại nhận được form 1099 NEC, và liệu sự khác biệt có ảnh hưởng đến thu nhập, quyền lợi cũng như là số tiền thuế phải đóng hay không? Thực ra, hai loại form này hoàn toàn khác nhau. Nó cho thấy bạn là employee hay independent contractor. Điều quan trọng cần nhớ là bạn không thể tự chọn loại giấy tờ mà mình muốn nhận là W2 hay 1099 NEC, vì IRS đã quy định rõ việc bạn là employee hay independent contractor sẽ dựa trên bản chất công việc và quyền quyết định của công ty đối với cách thức làm việc của bạn. Vậy thì W2 và 1099 NEC khác nhau cụ thể như thế nào? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu chi tiết để thấy rõ những quyền lợi và trách nhiệm đi kèm với mỗi loại hình công việc nhé. Đầu tiên, chúng ta hãy đến với form W2. Nếu bạn đi làm và nhận được form W2, điều đó có nghĩa bạn là employee. Với vai trò này, công ty sẽ quyết định giờ giấc, nơi làm việc, cách thức làm việc và cung cấp công cụ làm việc cho bạn. Công ty cũng chịu trách nhiệm withhold thuế trực tiếp từ tiền lương, bao gồm thuế thu nhập liên bang, tiểu bang, Social Security và Medicare. Trong đó, công ty sẽ đóng góp một nửa cho Social Security và Medicare. Đến cuối năm, bạn sẽ nhận được form W2 để tổng hợp thu nhập và số thuế đã withhold. Ngoài ra, employee còn được hưởng nhiều quyền lợi quan trọng như là bảo hiểm y tế nè, ngày nghỉ phép, nghỉ bệnh có lương và tham gia chương trình hưu trí 401k. Trong một số trường hợp, nếu công việc bị gián đoạn, bạn có thể đủ điều kiện nhận trợ cấp thất nghiệp. Đây là một trong những hỗ trợ mà independent contractor không có. Ví dụ là anh Tuấn làm kỹ sư phần mềm cho một công ty công nghệ, có lương tháng và được cấp bảo hiểm y tế. Anh được xem là employee và nhận form W2 để khai thuế. Tiếp theo là form 1099 NEC. Nếu bạn nhận được form này, có nghĩa bạn là independent contractor, tức là người tự kinh doanh. Contractor sẽ có mức độ tự chủ cao trong công việc, bạn tự quyết định thời gian, cách thức làm việc, có thể làm việc với nhiều khách hàng cùng lúc và tự trang bị công cụ, dụng cụ, thiết bị làm việc cần thiết. Khác với employee, công ty thuê bạn sẽ trả toàn bộ tiền công trực tiếp, không withhold bất kỳ khoản thuế nào. Điều này đồng nghĩa với việc bạn sẽ phải tự khai và tự đóng thuế. Số thuế phải nộp bao gồm thuế thu nhập và self-employment tax khoảng 15.3% để đóng vào Social Security và Medicare. Tuy nhiên, independent contractor cũng có nhiều lợi thế. Bạn được tự do quyết định cách thức làm việc, đặc biệt là có thể điền đất nhiều chi phí hợp lý liên quan đến hoạt động kinh doanh, chẳng hạn như là chi phí xe cộ, điện thoại, internet, văn phòng hoặc dụng cụ làm việc. Những khoản này sẽ giúp giảm đáng kể taxable income và số tiền thuế phải đóng. Ví dụ như là chị Ngọc là thợ nail tự do, được thuê tới nhà khách làm. Sau khi làm xong thì khách trả thẳng tiền công cho chị sẽ nhận được form 1099 NEC để khai thuế. Nhưng mà cũng có một số trường hợp có cả hai loại thu nhập, vì vậy sẽ phải khai thuế cho cả form W2 và 1099 NEC. Ví dụ như anh Bảo ban ngày đi làm công ty, ban đêm chạy Uber để kiếm thêm thu nhập. Cuối năm, anh sẽ có cả form W2 và 1099 NEC để khai thuế cho cả hai nguồn thu nhập này. Tóm lại, bạn sẽ nhận được form W2 hay 1099 NEC tùy thuộc vào tính chất công việc của bạn là employee hay independent contractor. Bạn cần hiểu rõ sự khác biệt giữa hai nguồn thu này để lên kế hoạch tài chính phù hợp cho bản thân. Cảm ơn mọi người đã xem video. Nếu thấy hữu ích, đừng quên like và subscribe kênh để tiếp tục cập nhật thêm nhiều kiến thức về thuế nhé.